Cả nhà dì Út mới đẩy xe bánh ra luôn này cả nhà. Cậu Út là kêu ghé lại đó cho cái nhà này nè, ghé ông trước đi. Khách quen đó. Đó, xe bánh đầy ngập luôn á. Dì Út nghỉ nửa tháng rồi phải không dì Út? Dì Út nghỉ nửa tháng rồi mới bán lại đó. Bán dạ, bán bánh mà tuần bán còn ngày à. Mà đợt này bận nghỉ tới nửa tháng, khách thèm quá trời. Dạ con biết rồi, nhà 88A đó, nhưng mà giờ dọn lên đây ở trọ hả gì hả? Trời ơi. Dạ hôm nay quá trời luôn. Dì Út bán bánh bò lá cẩm nè, bánh bò lá dứa này, xôi gì nè cả nhà, xôi gì hôm qua cháu dì Út đăng đó. Rồi có bánh bông lan mặn nữa. Cái này là chè hả gì? Chè bưởi. Trời, chè bưởi này ngon ghê không? Chè bưởi đậu toàn đồ ngon không? Con dặn đó, ghé đây. Ra đây lửa nè. Khách cái này mướn cái nhà của Ý Loan nè, ở đặng chuẩn bị xử nhà kia. Cho nên sao mới nói đừng mới quay lại cái cái đường này. Dạ. Bởi vì em thấy là anh gì chị? Khách quen. Bánh bò này gì em phải ngon không vậy? Dạ. Tôi đâu biết. Hả, đâu biết. Rồi cho tôi bịch chè bưởi đi. Đó, chè bưởi này. Để nó vừa ít thôi. Ăn xôi vị không? Xôi vị ngon lắm á. Xôi vị đi, cho 5 miếng xôi vị. Rồi, 5 vị. Bên này có cô này phụ dì Út nè hả gì? Chị. Dạ. Ngon nhất xe đép. Ngon nhất xe đép. Dạ. Bánh Giang hả chị? Bánh Giang không có rồi. Bữa nào có chị ngang kêu. Bữa nào có kêu em nha. Dạ. Bánh Giang ngon. Món bánh nào cũng ngon hết á, của dì Út, ai cũng khen hết á. Em là nó đi quay nói gì ở trên mạng YouTuber là nó tên gì nha? Tên gì? Thảo. Nghe tiếng là biết rồi. Dạ. Nghe tiếng mà biết luôn. Mà nó trên đó là cái gì? Bánh bò đấy. Từ thiện. Đây, bánh bò mấy chục à? Những bánh bò trên từ thiện đó chút. Chục được rồi. Chục em. 2 thứ em. Trong từ thiện đó. Nó vừa ít hả? Nó vừa ít vậy thôi. Hôm nào nó đi cho nó không có đi. Hiện tại thấy cái người đó ở trên gì nè, cho mỗi không? Thành phố mà. Chỉ cho thêm 2 bịch nữa đi chị. Dạ. Nó vừa ít vậy đó. Là tao coi có khoai lang thang không? Có coi Thảo này nè. Nó đi kiểu lắm mà Hồng Ngự đụng có đi đứng chân á. Nghe cái tiếng giờ thấy quay nè, chị Nhi. Nhìn cái xe nè. Lấy chiếc xe đó. Con được nhiêu rồi? Cái kênh của con được nhiêu rồi con? Dạ. Kênh của con được nhiêu rồi? Được cái gì chú? Được người coi đó. À, người theo dõi chứ sao người coi được. À, người theo dõi đó. Dạ, được 750 rồi chú. Dạ. 750 cá đó mà. Dạ. Cảm ơn cô. Mấy kia là cá. Cái này thử nha, bà đồng biết với lại này, ở dưới nè, mọi người biết á. Đây là bánh bò hoa đậu biếc á cả nhà. Cô... Dạ đúng rồi, hai vợ chồng con á cô. Có kênh thằng thai của tao là không có vợ. Thằng đó là không có vợ rồi đó. Còn mà Út thì ta coi Tuấn Vĩ. Bà coi Tuấn Vĩ không à, còn tôi hay coi con Thảo này. Coi kênh nào cũng được hết à? Dạ. Không biết của ghé tôi. Neo đơn mà nọ. Dạ, mày 13 với hả? 10, 23.
Cái xe bánh dì Út á, là tuần mới bán có lần cả nhà, thì khi nào bán á, thì cái anh cháu của dì Út là sẽ đăng lên trên Facebook á, để cả nhà biết rồi canh rồi ăn. Út xong rồi đẩy ra Trần Phú hả Út ha? Út xong rồi đó đẩy lên nhà cũ á. Dạ, bán hồi mới đi. Dạ, đẩy ra là hẻm 88A Trần Phú đó cả nhà. Là cái chỗ mà nhà của Út đang ở, mà Út bây giờ Út đi thuê chỗ khác để mà sửa nhà đó. Cái này là chè bưởi hả? Ừ, cái này là chè bưởi. Ừ. Mong coi cái mâm bánh bò của Út kìa, quá trời luôn. Út đẩy ra cái nhà cũ đó, ra Trần Phú đó, hẻm 88A Trần Phú đó, và đứng đó bán để cho khách quen mua á. Cái món sơ vì ai cũng nói sơ vì của Út rất là ngon. Út với bà ngoại làm á Út ha. Ừ. Yeah. Dạ, một cái chè bữa nữa ha Út. 18. 2 bịch nữa ha. Cứ một bịch chè bưởi là 18.000 cả nhà. Bánh bò thì chục bánh bò là 13.000. Dạ. Còn sơ vì là 5.000 hả gì? Sơ vì 5.000. Sơ vì 5.000 một miếng. Dạ. Bánh bông lan màng thì 30.000 một cái. Đó, đó là những cái thực đơn hôm nay gồm có của xe bánh dì Út. Rất là khó kiếm luôn, một tuần dì Út mới bán có ngày đôi khi ví dụ khách phương xa tới đôi khi không có kiếm, khó lắm, chỉ có là dân địa phương mới canh được, mới ăn thôi à. Như Thảo hên lắm, lâu lâu mới về Sa Đéc mới gặp được cái xe bánh này đó. Tầm 8 giờ là dì Út, 8 giờ hoặc 8 giờ hơn cái là dì Út đẩy ra bán. Đứng ở số 88A Trần Phú là dì Út bán, xong đến khoảng tầm 10 giờ hơn là dì Út đẩy xe đi vòng vòng khắp các cái tuyến đường ở thành phố Sa Đéc á. Thì cả nhà hên thì gặp, còn không thì mình đến sớm, đến cái khung giờ 8 giờ mấy đó là có thể gặp dì Út ở số 88A Trần Phú. Tất cả các cái loại bánh này là đều do dì Út làm cả nhà, với bà ngoại ở nhà làm, bánh tự làm này. Anh Trường Giang hay đăng đó anh hả? Rồi đúng rồi. Dạ. Mọi người muốn ăn cái xe bánh dì Út là phải theo dõi Facebook của anh Trường Giang. Trước một ngày là anh Trường Giang sẽ đăng lên Facebook để cho khách biết là ngày mai dì Út có bán những cái món gì. Qua 3 hộp.
về bưởi đó nó dạ. Rồi. Đó lúc này trả tiền chưa hả? Đúng rồi chưa, để đây tôi trả. Nó mời mà. Nó mời. Múc mè đi. 3 bịch mè hả con? Dạ. Cộng thêm 2.000. Dạ dạ, không sao. Anh thường thường mấy người mua cho thì xài hộp thì nè cho. Dạ, cho nó đẹp anh ha. Đó, thì chút mình ăn mình cũng ăn theo cái hộp vậy đó cả nhà. Tại vì mình khách du lịch mà mình có ở nhà cho nên là không có gì á, để trên cái hộp về ăn cho nó đẹp. Mới sốt chú ơi. Vậy thì thêm mình lấy dừa cho bên hộp này. Và chỉ có cái ly mũ anh ha, ăn cái ly chè bưởi của dì Út luôn. Có luôn. Có không? Tại Chút... vì có ai mua ly mua ly. Rồi chút cho em 2 ly chè bưởi luôn, ăn thử chè bưởi của dì Út luôn. Ai mua ly thì ly, còn có nhiều người thích mua bịch á để dành dạ, để tủ lạnh á. Hồi nãy giờ không thấy ly cho nên nó cứ đang thắc mắc. Dạ, ly. rồi cho con cái. Tại vì mua bịch á để dành chút cho cái ca nhiều hơn. Chứ bán thì bán ly bình thường có. Rồi 3 bịch. Bịch với dừa nữa ha, 4 bịch. Đúng rồi, thêm bịch mẹ đi. Dì Út bữa nào cho con ghé nhà coi dì Út làm cái xôi gì nha dì Út. Thấy không ta? Đêm sao coi? Có, con toàn quay đêm không à? Con quay mấy bánh toàn quay đêm không à? 2 giờ sáng họ làm xong đến sáng rồi ra chợ á. Của mấy anh chị ở Sa Đéc này nè. Hôm qua thấy anh Trường Giang đăng nguyên một cái thau với đồ, thấy bà ngoại đẹp quá. Bà ngoại ngồi cán ra này chứ. Bà ngoại chắc phải hơn 80 mấy rồi hả dì Út? Gần 90 rồi. Dạ, trời ơi. Dạ. 90 tuổi mà hôm qua ngồi thấy cán bánh ngon lành vậy đó. Bà đi cũng được, bà ngoại đi cũng được. Dạ. Bà ngoại bị gãy cái xương đùi á. Dạ. Không có đi được. Đây là mẹ đây. Đó. Là cái gì đó hả? Nhai đổ miếng nước đường ra mẹ. Thì bởi nó. Nó cho có cái mối hỏi mướn rồi cho nên mình phải mướn trước chứ không. Đây là cái mấy cái phần bánh với chè mình mua của xe bánh dì Út đó. Đây là xôi vị. Một miếng về 5.000 đồng. Để mình ăn thử, Vi ăn thử thử. Xôi rất là dẻo luôn. Xôi cực kỳ ngon luôn nha cả nhà. Cái phần nếp á rất là dẻo, béo mà ngọt vừa phải. Ăn vô là nó ngon liền luôn. Phía trên có một lớp mè á, mè mỏng á, rất là giòn giòn thơm thơm. Xôi vị của dì Út đúng là ngon luôn. Hôm trước á là Vi với anh Thảo có mua ăn bánh bò thử thôi, tại thấy bánh bò rất là ngon. Nhưng mà mọi người giới thiệu nên ăn xôi vị thử, đúng là xôi vị ngon tuyệt vời luôn. Đó, cái xe của dì Út là có món xôi vị này nè, mọi người ăn rất là ngon này. Có bánh bò, bánh bò lá cẩm, ăn phải nó nhầm bánh bò hoa đậu biếc với bánh bò lá dứa. Đó, một cái hộp như vậy là 26.000, kèm với cái hộp nhựa 2.000 là 28.000. Thì bánh bò này là một chục là 13.000 đồng. Thì mình mua 2 chục ăn thử bánh bò hoa đậu biếc.
Bánh bò của dì Út là bánh bò gai đó cả nhà, mà rất là nở, rất là ngon luôn nha. Bánh bò này hả, được mọi người nói là xe bánh ngon nhất ở thành phố Sa Đéc, rất là ngon, đúng là bánh bò ngon. Một cái bánh rất là chất lượng luôn. Cái màu này là màu hoa đậu biếc, màu này là màu lá dứa. Đây là cái bánh bò của xe dì Chính, dì Út. Mỗi cái phần ăn như vậy á, dì Út có cho mình nước cốt nữa. Nếu mà trời ơi, nước cốt nóng hổi luôn. Nước cốt dì Út chắc vừa thắng xong đó. Nước cốt dừa và có thêm cái này là đậu phộng rắc lên á, rắc lên đó cả nhà. Ai ăn rồi, thì thích thì rắc lên. Cái nước cốt của dì Út lại là đặc biệt là nước cốt có thêm lá dứa cho nó thơm nữa, rất là ngon, rất là béo. Có thể chan nước cốt lên đây, rắc thêm miếng đậu phộng lên nữa, ngon. Và một cái đặc biệt nữa ở đây, đây chính là ly chè bưởi. Chè bưởi rất là ngon luôn. Mình phải cho đá vào. Lúc nãy thấy dì Út làm chè bưởi rất là tỉ mỉ luôn đó cả nhà, rất là ngon lắm. Có đậu xanh nè, có đậu Hà Lan nè. Nhưng cái đầu này là giống như là đầu ngừ vậy, to hơi là to, cái hạt đầu to. Cái bưởi ở dưới mình phải thấy lên. Đây là bưởi nè. Bây giờ mình ăn thôi. Chè bưởi thì mình ăn bưởi. Cái củ bưởi rất giòn, thơm, sầu riêng ơi là thơm luôn. Mà các loại bánh của xe của dì Út đó cả nhà đều rất ngon, chè cũng vậy nữa. Cho nên món chè bưởi này là thường hết sớm lắm cả nhà. Cái củ bưởi của dì Út làm á, nó trắng mà nó ngon lắm, nó giòn lắm, nó còn giòn, rất là ngon, bùi. Còn nước cốt thì ngon vô đó. Mà rất là thơm sầu riêng nha. Mặc dù ngon vậy nhưng mà kiếm được cái xe bánh của dì Út rất là khó luôn. Một tuần dì Út bán có 1 ngày à. Tuần bán có 1 ngày mà ai phải theo dõi trên cái Facebook á để biết cái ngày nào bán nữa. Thường là những cái ngày đầu tuần, thứ hai hoặc thứ ba hoặc thứ tư là sẽ bán. Và địa chỉ mà dì Út bán, dì Út thì hay bán đẩy xe đi, nhưng buổi sáng sớm tầm 8 giờ là hay đầu ở số 88A đường Trần Phú. Cái hẻm đó là cái hẻm nhà của dì Út. Rồi cả nhà nếu mà yêu thích cái món bánh chè của xe bánh dì Út thì có thể ghé ở cái địa chỉ đó để ủng hộ dì Út.